Chào mọi người, cảm ơn mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cái vấn đề đối với những cái xe cũ thì thường xuyên bị gặp, đó là bị nghẹt lọc xăng. Thì cái triệu chứng của cái xe bị nghẹt lọc xăng đó là nó rất là ì. Mình đạp ga lên thì nó sẽ không lên được tầm cỡ 90 tới 100, thì lên nó là nó không lên được nổi nữa. Nếu mà một cái xe vận hành bình thường như cái xe của mình đây thì nó sẽ đạp lên có thể là 120, 130 một cách rất là bình thường. Thì trước tiên nếu mà bạn nào bị như vậy thì trước tiên hãy thay cho mình cái lọc xăng. Thì đây là cái hình của cái lọc xăng nha. Các bạn có thể xem mua lại đúng cái mẫu này hoặc là mua của cái hình một cái loại khác tương tự. Đây là mình đã mua về một cái lọc mới nha. Đây là công tác bảo dưỡng mà mình làm thường xuyên. Như mình thì mình thay hàng năm. Và muốn thay được cái lọc đó thì mình phải chui xuống dưới gầm nha. Đây cái vị trí của nó là nó nằm phía trước cái bình xăng và đi lên thì nó kế cái phuộc. Từ cái phuộc đó mình nhìn qua, đây chính là cái lọc xăng đây ạ. Đây là cái lọc xăng của nó. Thì như xe mình định kỳ thì mình sẽ thay là 1 năm một lần. Cái lọc này nó rất là rẻ nhưng mọi người có thể tự thực hiện ở nhà. Cái lọc này mình mua hàng tốt á, hàng chính hãng luôn á, thì nó chỉ có 100, 150 thôi, chứ không có nhiều. Và nếu mà các bạn thay định kỳ, thay thường xuyên cái lọc này thì cái bơm xăng của mình á, nó sẽ rất là bền. Đó. Nếu mà bạn để mà nó nghẹt lọc quá thì nó sẽ hại đến bơm xăng. Và cái bơm xăng của mình nó rất là nhanh chết. Đó. Và đồng thời mình đi nó rất là yếu. Nếu xe của bạn nào mà gặp cái trường hợp bị liệm máy, đuối máy thì hãy thay cái lọc xăng này trước. Và nếu mà vẫn chưa hết thì mình hãy nghĩ đến cái vấn đề là bơm xăng nha. Và đây là cái cách thức để mình có thể mở cái lọc xăng này ra. Ở đây có 3 con ốc, 3 vị trí này các bạn mở ra nha. Cảm ơn các bạn đã xem clip. Hẹn gặp lại trong các clip lần sau.